Quá trình vẽ chi tiết từ phác thảo đến hoàn thiện. Video dài 7 phút. Đầu tiên, giới thiệu cọ sẽ dùng và chỉnh thông số cùng kích thước canvas. Phác thảo Lineage tô màu, đổ bóng đều dùng cọ mặc định của Procreate. Dùng cọ mềm trong mục Airbrush để tán màu và tô mảng lớn. Thông số cọ khoảng 4% đến 15%, tùy chỉnh theo cảm giác tay. Không bật jitter và drop trong stroke path. Bắt đầu. Jitter làm cạnh cọ không mịn, drop làm giảm độ mờ của cọ. Bạn nào chưa quen, tay run khi dùng kính cường lực, thì tăng stability lên là được. Kích thước canvas tùy loại máy. Ví dụ iPad Pro thế hệ 4 của mình để 5000 x 6000 px. Lưu ý, càng nhiều layer tối đa thì vải ít hay nhiều tùy thói quen phân layer mỗi người. Phối màu mình không rõ, nhưng RGB với CMYK khác nhau khá lớn. Mình dùng cái này. Thứ tự tinh chỉnh từ vải trắng trước, vải đen sau. Vải không giảng giải đâu, mọi người vừa nghe nhạc vừa xem nhé.
Thank you.